Cổ nhân từng nói, trí tuệ ngàn đời ẩn chứa trong từng câu chữ. Hôm nay, chúng ta cùng khám phá 9 bài học kinh điển một lần hiểu, cả đời lợi. Và để rõ hơn, mỗi bài học sẽ được minh họa bằng những câu chuyện thời xưa đầy ý nghĩa, giúp chúng ta không chỉ thấu hiểu, mà còn có thể áp dụng vào cuộc sống thường ngày. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Pháp Tuệ Nhân Sinh, nơi chia sẻ những bài học quý báu và ý nghĩa từ cổ nhân, cùng những triết lý sâu sắc để nuôi dưỡng tâm hồn. Nếu bạn yêu thích những giá trị sống tốt đẹp, đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những nội dung hay và hữu ích nhé. Bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu hành trình khám phá 9 bài học kinh điển này. Bài học 1, biết đủ là giàu. Hãy thử nghĩ xem, trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường bị cuốn vào vòng xoáy của tham vọng, luôn muốn nhiều hơn, tốt hơn. Nhưng cổ nhân đã dạy, biết đủ là giàu. Đây không chỉ là một triết lý sống mà còn là chìa khóa để tìm thấy hạnh phúc thực sự. Hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều của cải, mà từ sự hài lòng với những gì mình đang có. Người biết đủ là người biết ơn những điều giản dị trong cuộc sống, một bữa cơm đạm bạc, một mái nhà yên ấm, hay chỉ là sức khỏe để làm việc và yêu thương. Câu chuyện này xảy ra vào thời nhà Hán, một thời kỳ nổi tiếng với những giai thoại giàu ý nghĩa nhân văn. Ở một ngôi làng nhỏ thuộc vùng Lạc Dương, có một người tiểu phu tên là Lý An. Cuộc sống của Lý An rất giản dị, hàng ngày ông vào rừng đốn củi, mang ra chợ bán để đổi lấy gạo và chút đồ ăn nuôi sống gia đình. Tuy vất vả, nhưng Lý An luôn sống lạc quan, yêu đời. Một ngày nọ, một vị thương nhân giàu có tên là Trương Khải, trên đường vận chuyển hàng hóa qua làng, tình cờ gặp Lý An đang gánh bó củi đi bán. Nhìn cảnh đời vất vả của người tiểu phu, Trương Khải không khỏi tò mò. Ông ta dừng lại hỏi: "Này anh tiểu phu, tôi thấy anh ngày ngày cực nhọc thế này, tại sao không tìm cách làm giàu để thoát khỏi cảnh nghèo khó?" Lý An mỉm cười, bình thản trả lời: "Thưa ông, tôi không cảm thấy mình nghèo. Tôi có một mái nhà để trú nắng mưa, một gia đình để yêu thương, và mỗi bữa cơm đều tràn ngập tiếng cười. Với tôi, đó đã là sự giàu có rồi." Trương Khải ngạc nhiên, không hiểu vì sao một người với cuộc sống thiếu thốn như vậy lại có thể mãn nguyện. Ông hỏi tiếp: "Nhưng anh có biết rằng, nếu làm việc lớn hơn, anh có thể kiếm được nhiều tiền hơn và không phải gánh củi cực nhọc thế này nữa không?" Lý An lại mỉm cười, đáp lời: "Thưa ông, tôi không cần nhiều tiền để cảm thấy hạnh phúc. Nếu tôi dành cả đời để chạy theo những thứ không bao giờ đủ, liệu tôi có còn thời gian để vui vẻ với vợ con hay ngắm nhìn núi rừng xanh tươi này không? Với tôi, biết đủ chính là hạnh phúc." Nghe xong lời nói giản dị nhưng sâu sắc ấy, Trương Khải sững sờ. Dù ông giàu có, nhưng trong lòng luôn cảm thấy thiếu thốn, bất an, chẳng bao giờ hài lòng với những gì mình đang có. Câu nói của Lý An đã khiến ông suy nghĩ mãi, và lần đầu tiên trong đời, ông bắt đầu tự hỏi liệu tiền bạc có thực sự mang lại hạnh phúc. Qua câu chuyện này, chúng ta hiểu rằng sự giàu có thật sự không nằm ở số của cải bạn có, mà ở thái độ biết hài lòng và trân trọng những gì đang hiện hữu trong cuộc sống. Bạn đã bao giờ dừng lại để tự hỏi mình đã biết đủ chưa? Vì đôi khi, điều bạn đang tìm kiếm lại chính là những gì bạn đã sở hữu. Phần 2, bài học 2, lời nói là vàng. Hãy suy nghĩ về cách chúng ta sử dụng lời nói hàng ngày. Một lời nói có thể mang đến niềm vui, động viên người khác, nhưng cũng có thể gây tổn thương sâu sắc. Cổ nhân từng dạy, lời nói là vàng. Câu nói này nhắc nhở chúng ta rằng ngôn từ, dù nhỏ bé, lại mang sức mạnh to lớn, đủ để thay đổi cuộc sống của người khác và cả chính mình. Câu chuyện về bài học này bắt nguồn từ thời nhà Chu, khi vua Chu Văn Vương trị vì. Ngài nổi tiếng là một vị vua anh minh, luôn lắng nghe những lời can gián để cai trị công bằng. Trong triều đình của ngài, có một đại thần tên là Tử Phủ, người nổi tiếng với cách nói ngắn gọn nhưng vô cùng thuyết phục. Một ngày nọ, trong buổi thiết triều, có một quan lại trình bày ý kiến dài dòng, mất rất nhiều thời gian nhưng không đi vào trọng tâm. Vua Chu Văn Vương lộ vẻ khó chịu, bèn hỏi các quan: "Theo các khanh, nói nhiều như vậy có thật sự cần thiết không?" Tử Phủ đứng dậy, cung kính thưa: "Thưa bệ hạ, lời nói giống như nước đủ thì mát lành, nhưng tràn lan thì gây lụt lội. Người khôn ngoan cần biết dùng lời ít, nhưng giá trị nhiều." Vua Chu Văn Vương nghe xong, gật gù tán thưởng. Ngài nhìn quanh các quan, nói tiếp:
Tử Phủ nói đúng, một lời nói đúng lúc, đúng chỗ, ngắn gọn mà thuyết phục thì quý hơn ngàn vạn lời vô ích. Từ nay, tất cả các quan hãy học cách nói ít mà ý nghĩa, để không làm lãng phí thời gian của triều đình. Từ đó, lời dạy lời nói là vàng lan truyền khắp nơi, trở thành nguyên tắc ứng xử không chỉ trong triều đình mà cả trong đời sống thường ngày. Người ta hiểu rằng, lời nói không phải để khoe khoang hay lấn át người khác, mà để truyền tải giá trị, kiến thức và tình yêu thương. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng, mỗi lần định nói điều gì, hãy dừng lại một chút để cân nhắc. Lời bạn nói ra có thể mang đến niềm vui hay nỗi buồn, có thể xây dựng hay phá vỡ một mối quan hệ. Vậy nên, hãy trân trọng ngôn từ và sử dụng chúng một cách khôn ngoan, vì lời nói của bạn chính là thước đo nhân cách của bạn. Bài học 3. Nhẫn nhịn là sức mạnh. Nhẫn nhịn, một từ nghe có vẻ đơn giản, nhưng ẩn chứa sức mạnh to lớn. Cổ nhân từng dạy, nhẫn nhịn là sức mạnh. Nhẫn nhịn không phải là biểu hiện của sự yếu đuối, mà là biểu hiện của trí tuệ và lòng can đảm. Khi biết nhẫn nhịn, ta có thể vượt qua nghịch cảnh và nắm lấy cơ hội lớn hơn trong tương lai. Câu chuyện nổi tiếng minh họa bài học này là về Hàn Tín, một trong những danh tướng kiệt xuất thời Hán Cao Tổ Lưu Bang. Khi còn trẻ, Hàn Tín sống cảnh nghèo khó, lang thang khắp nơi để tìm cơ hội lập nghiệp. Một ngày nọ, khi đi qua chợ ở quê nhà, Hàn Tín bị một tên đồ tể hung hãn chặn đường. Tên đồ tể chế nhạo: "Ngươi lúc nào cũng mang thanh kiếm bên hông, nhìn thì ra dáng lắm. Nhưng nếu ngươi thật sự là anh hùng, thì hãy dùng kiếm giết ta. Còn nếu không dám, hãy chui qua háng ta để chứng minh rằng ngươi chỉ là một kẻ hèn nhát." Người dân xung quanh xôn xao, cười nhạo Hàn Tín. Trong tình thế đó, Hàn Tín hoàn toàn có thể rút kiếm và hạ gục tên đồ tể. Nhưng thay vì hành động bồng bột, ông quyết định nhẫn nhịn. Ông bình tĩnh cúi xuống và bỏ qua háng tên đồ tể trước ánh mắt chế giễu của đám đông. Vài năm sau, khi Hàn Tín đã trở thành một vị tướng lừng danh, thống lĩnh quân đội nhà Hán, tên đồ tể năm xưa nghe tin thì hoảng sợ, vội tìm đến xin tha mạng. Hàn Tín không những không trách phạt mà còn nói: "Nếu năm xưa ta không nhẫn nhịn trước ngươi, chắc chắn ta đã chết dưới lưỡi dao của ngươi. Ta nhịn nhục vì ta biết mình còn con đường dài phía trước, không thể để những việc nhỏ làm hỏng đại sự." Câu chuyện về Hàn Tín đã trở thành minh chứng rõ ràng nhất cho sức mạnh của sự nhẫn nhịn. Khi biết nhẫn nhịn, chúng ta không chỉ giữ được hòa khí, mà còn tránh được những hành động nóng nảy có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Nhẫn nhịn còn giúp chúng ta giữ tâm bình an, từ đó có đủ thời gian và trí tuệ để đạt được những mục tiêu lớn hơn. Vậy nên, trong cuộc sống, mỗi khi đối diện với sự thách thức hay mâu thuẫn, hãy nhớ rằng nhẫn nhịn không phải là yếu đuối. Đó chính là sức mạnh tiềm ẩn, giúp bạn vượt qua mọi nghịch cảnh và đạt được những thành công bền vững. Bài học 4. Tôn trọng quy luật tự nhiên. Tôn trọng quy luật tự nhiên, bài học mà cổ nhân luôn nhấn mạnh. Cuộc sống vốn dĩ có những quy luật bất biến, và mọi sự cưỡng cầu, vội vàng hay trái ngược với tự nhiên đều chỉ mang lại thất bại và khổ đau. Cổ nhân từng dạy, mọi thứ đều có thời điểm, thuận theo tự nhiên mới là cách sống trí tuệ. Có một câu chuyện thời nhà Tống minh họa rõ nét bài học này. Ở một ngôi làng nhỏ thuộc vùng Giang Nam, có một nông dân tên là Trương Viễn. Anh là người cần cù, luôn mong muốn vụ mùa của mình đạt năng suất cao nhất. Một năm nọ, anh quyết định gieo giống lúa mới trên ruộng nhà. Hàng ngày, anh chăm chỉ tưới nước, bón phân, nhưng dường như vẫn chưa hài lòng vì lúa phát triển chậm hơn kỳ vọng. Một buổi sáng, khi ra đồng, Trương Viễn nghĩ ra một cách thúc đẩy lúa lớn nhanh hơn. Anh cúi xuống từng luống lúa, dùng tay kéo nhẹ từng cây lên cao thêm vài cm. Sau khi hoàn tất, anh nhìn cánh đồng của mình, mỉm cười hài lòng vì cảm thấy lúa đã cao hơn hẳn. Trên đường về nhà, anh kể với hàng xóm, vẻ tự hào: "Hôm nay tôi đã giúp lúa của mình lớn nhanh hơn, chắc chắn vụ mùa này sẽ bội thu." Nhưng khi Trương Viễn trở lại cánh đồng vào ngày hôm sau, anh bàng hoàng nhận ra toàn bộ lúa đã héo rũ, nhiều cây còn chết khô. Hóa ra, hành động kéo cây lúa lên đã làm đứt rễ của chúng, khiến chúng không thể tiếp tục hút chất dinh dưỡng từ đất. Vụ mùa năm đó hoàn toàn thất bại, và Trương Viễn cay đắng hiểu ra rằng sự nóng vội và can thiệp trái tự nhiên đã khiến anh trả giá đắt. Câu chuyện của Trương Viễn chính là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc tôn trọng quy luật tự nhiên,
Tất cả mọi thứ trên đời, từ việc gieo trồng, học tập, xây dựng sự nghiệp đến tình cảm, đều cần thời gian để phát triển và chín muồi. Cố gắng đẩy nhanh quá trình hay ép buộc mọi thứ diễn ra theo ý mình chỉ khiến mọi việc đi ngược lại. Vậy nên, hãy học cách kiên nhẫn, thuận theo tự nhiên và làm tốt phần việc của mình. Giống như câu nói nổi tiếng, thuận thiên giả tồn, nghịch thiên giả vong. Người thuận theo tự nhiên sẽ thịnh vượng, còn kẻ chống lại sẽ gặp thất bại. Trong cuộc sống, đôi khi cách tốt nhất để tiến lên là chờ đợi đúng thời điểm. Bài học 5. Chọn bạn mà chơi. Chọn bạn mà chơi, một bài học mà từ xưa đến nay luôn được coi trọng. Cổ nhân đã dạy, gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Câu nói này nhắc nhở chúng ta rằng môi trường xung quanh, đặc biệt là những người mà ta kết giao, có sức ảnh hưởng rất lớn đến suy nghĩ, hành vi và cả tương lai của mỗi người. Có một câu chuyện từ thời Xuân Thu kể về Bá Nha và Tử Kỳ, hai người bạn nổi tiếng với tình bạn tri kỷ sâu sắc. Bá Nha là một nhạc sĩ tài hoa, tiếng đàn của ông có thể tái hiện mọi cảnh sắc thiên nhiên, từ dòng sông cuộn chảy đến ngọn núi hùng vĩ. Thế nhưng, dù đã biểu diễn ở nhiều nơi, Bá Nha luôn cảm thấy không ai thực sự hiểu được tiếng đàn của mình. Một đêm, khi Bá Nha đang chơi đàn trên một chiếc thuyền nhỏ dưới ánh trăng, tiếng đàn của ông vang vọng giữa trời đất. Tình cờ, Tử Kỳ, một tiểu phu, nghe được. Tử Kỳ không chỉ thưởng thức mà còn mô tả chính xác ý nghĩa và cảm xúc ẩn trong từng giai điệu. Ví dụ, khi Bá Nha đàn một khúc về núi cao, Tử Kỳ nói: khúc này giống như núi cao sừng sững, vững vàng nhưng không lạnh lẽo. Khi Bá Nha chuyển sang khúc nhạc về dòng sông, Tử Kỳ nhận xét: tiếng đàn này mang vẻ dịu dàng và thanh khiết, giống như dòng sông chảy êm đềm dưới ánh trăng. Bá Nha kinh ngạc, nhận ra rằng cuối cùng ông đã tìm được một người thực sự thấu hiểu tiếng đàn và tâm hồn mình. Từ đó, hai người trở thành bạn thân, thường xuyên gặp gỡ để chia sẻ tâm tư, suy nghĩ. Tình bạn giữa họ nổi tiếng khắp nơi, trở thành biểu tượng cho sự hòa hợp và đồng điệu trong kết giao. Thế nhưng, một ngày nọ, Tử Kỳ bất ngờ qua đời. Bá Nha đau lòng đến mức quyết định không bao giờ chơi đàn nữa, vì ông biết rằng sẽ không ai còn có thể hiểu tiếng đàn của mình như Tử Kỳ. Câu chuyện của Bá Nha và Tử Kỳ cho chúng ta thấy ý nghĩa của việc chọn bạn mà chơi. Một người bạn tốt không chỉ đồng hành cùng ta trên đường đời, mà còn giúp ta nhận ra giá trị của bản thân, khuyến khích ta trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Ngược lại, nếu kết giao với những người mang tâm địa xấu, bản thân ta cũng dễ bị ảnh hưởng, dẫn đến những hành động sai lầm. Trong cuộc sống hiện đại, việc chọn bạn càng trở nên quan trọng hơn. Bạn bè không chỉ là người ta chia sẻ niềm vui hay nỗi buồn, mà còn là những người trực tiếp hoặc gián tiếp ảnh hưởng đến cách ta nhìn nhận thế giới và phát triển bản thân. Vì vậy, hãy luôn cẩn trọng trong việc chọn bạn, vì bạn bè không chỉ là tấm gương phản chiếu con người bạn, mà đôi khi còn là người dẫn lối, giúp bạn đi đúng hướng trên con đường đời. Hãy nhớ rằng, một tình bạn tri kỷ không cần nhiều lời hoa mỹ, mà cần sự chân thành, thấu hiểu và động viên lẫn nhau. Và khi tìm được người bạn như vậy, hãy trân trọng họ, vì đó là món quà quý giá nhất mà cuộc đời mang đến cho bạn. Bài học 6. Thành thật là nền tảng của mọi mối quan hệ. Thành thật nền tảng của mọi mối quan hệ. Cổ nhân từng dạy, nhân vô tín bất lập, nghĩa là con người nếu không có lòng tin thì không thể đứng vững trong đời. Thành thật không chỉ là đức tính tốt đẹp mà còn là yếu tố cốt lõi xây dựng nên những mối quan hệ bền vững, từ gia đình, bạn bè đến xã hội và công việc. Một câu chuyện nổi tiếng từ thời nhà Đường kể về Vương Lễ, một thương nhân lương thiện ở vùng Trường An. Vương Lễ được biết đến với tính cách trung thực và không bao giờ nói dối, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Ông nổi tiếng với câu nói: buôn bán phải có chữ tín, lời nói ra như đinh đóng cột, dù có mất mát cũng không được bội tín. Một lần, Vương Lễ ký kết hợp đồng bán một lô vải lớn cho một thương nhân từ vùng xa. Khi giao hàng, ông phát hiện ra rằng một số cuộn vải trong lô hàng không đạt chất lượng như đã cam kết. Dù thương nhân kia không phát hiện ra điều này và vẫn sẵn lòng thanh toán đầy đủ, Vương Lễ vẫn chủ động báo lại và giảm giá lô vải. Ông nói: tiền bạc có thể kiếm lại, nhưng một khi mất đi chữ tín, tôi không còn tư cách làm thương nhân nữa. Hành động đó không chỉ khiến vị khách hàng cảm động mà còn khiến danh tiếng của Vương Lễ lan rộng khắp vùng. Người ta truyền tai nhau rằng
Mua hàng từ Vương Lễ thì có thể hoàn toàn yên tâm về chất lượng. Chỉ trong vài năm, cửa hàng của ông trở thành một trong những cơ sở buôn bán uy tín nhất kinh thành. Nhưng câu chuyện về Vương Lễ không chỉ dừng ở việc kinh doanh. Chính sự thành thật và đáng tin cậy của ông đã giúp ông xây dựng được những mối quan hệ bền chặt trong cuộc sống. Khi gặp khó khăn, bạn bè, đối tác đều sẵn lòng hỗ trợ vì họ biết rằng Vương Lễ là người đáng tin cậy. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng trong mọi mối quan hệ, thành thật không chỉ là cách giữ gìn lòng tin mà còn là cách để tạo dựng sự tôn trọng và thấu hiểu lẫn nhau. Một lời nói dối, dù nhỏ đến đâu, cũng có thể làm tổn hại đến mối quan hệ, còn sự thật luôn có sức mạnh để hàn gắn và xây dựng. Ngày nay, trong cuộc sống hiện đại đầy sự cạnh tranh và cám dỗ, việc giữ chữ tín đôi khi không dễ dàng. Nhưng hãy nhớ rằng, thành thật không chỉ mang lại sự an yên trong tâm hồn mà còn là cách để xây dựng một cuộc sống bền vững và ý nghĩa. Hãy sống thành thật, bởi đó là con đường để bạn được người khác tin tưởng và tôn trọng. Thành thật không chỉ là đạo đức mà còn là nền tảng của mọi thành công. Bài học 7. Làm việc nhỏ, đạt việc lớn. Làm việc nhỏ, đạt việc lớn, bài học quan trọng mà cổ nhân đã để lại cho muôn đời sau. Họ nhấn mạnh rằng những thành công lớn lao không bao giờ đến từ sự nóng vội hay mơ tưởng viển vông, mà bắt nguồn từ những nỗ lực nhỏ bé nhưng đều đặn mỗi ngày. Câu nói, không có việc nhỏ nào là vô nghĩa, làm việc nhỏ mới xây nên việc lớn chính là kim chỉ nam cho những ai muốn đạt được thành công bền vững. Câu chuyện về bài học này được truyền lại từ thời nhà Hán, liên quan đến một người thợ xây tên là Trương Mộc. Ông vốn là một người bình thường, không có tài năng đặc biệt, nhưng nổi tiếng khắp vùng vì sự tỉ mỉ và tận tâm trong công việc. Dù chỉ được giao những công trình nhỏ như sửa tường, lát gạch, Trương Mộc luôn làm hết sức mình, không bao giờ qua loa, dù là một viên gạch cũng phải đặt đúng vị trí. Một ngày kia, triều đình quyết định xây dựng một cây cầu lớn bắc qua sông Hoàng Hà để phục vụ việc đi lại và giao thương. Các thợ xây giỏi nhất trong vùng đều được triệu tập, và Trương Mộc cũng nằm trong danh sách. Dù chỉ được phân công đảm nhận phần móng cầu, ông không phàn nàn, mà bắt đầu công việc một cách tỉ mỉ và cẩn thận như thường lệ. Trong khi nhiều thợ khác chỉ chú trọng phần cầu trên mặt nước nơi dễ dàng được nhìn thấy và đánh giá, Trương Mộc lại tập trung gia cố móng cầu dưới lòng sông. Ông nói, phần móng tuy không ai nhìn thấy, nhưng nếu nó yếu, cả cây cầu sẽ sụp đổ. Làm việc nhỏ không tốt thì sao mơ việc lớn bền lâu. Sau nhiều tháng thi công, cây cầu hoàn thành và trở thành một công trình kiên cố, vững vàng, chịu được cả lũ lớn. Khi kiểm tra công trình, các quan trong triều nhận thấy phần móng cầu do Trương Mộc thực hiện bền chắc nhất, vượt xa kỳ vọng. Vua Hán Cao Tổ khi nghe chuyện đã ngợi khen. Người làm việc nhỏ như Trương Mộc chính là người tạo nên việc lớn. Nếu tất cả thợ xây đều có tâm như ông, đất nước sẽ không thiếu những công trình vững bền. Từ đó, tên tuổi Trương Mộc được cả triều đình lẫn dân chúng kính nể. Ông không chỉ là một thợ xây giỏi, mà còn trở thành biểu tượng cho sự tận tụy và lòng kiên nhẫn trong công việc. Câu chuyện của Trương Mộc dạy chúng ta rằng, mỗi việc nhỏ trong cuộc sống đều là bước đệm dẫn đến những thành tựu lớn. Đừng xem nhẹ bất kỳ nhiệm vụ nào, dù nó có vẻ tầm thường hay không được người khác công nhận. Mỗi viên gạch đặt đúng chỗ sẽ tạo nên một bức tường kiên cố, mỗi giọt nước nhỏ sẽ góp phần làm đầy đại dương. Hãy nhớ rằng, làm tốt những việc nhỏ không chỉ là cách bạn xây dựng năng lực của mình, mà còn là cách bạn tích lũy niềm tin từ người khác. Bởi lẽ, không ai trao cho bạn cơ hội lớn nếu bạn không biết cách trân trọng những điều nhỏ nhặt. Vậy nên, hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhất, làm chúng với tất cả tâm huyết và trách nhiệm, vì chính điều đó sẽ tạo nên những điều lớn lao trong cuộc đời bạn. Bài học 8. Không ngừng học hỏi. Không ngừng học hỏi, một bài học quý giá mà cổ nhân luôn coi trọng, cho dù thời gian trôi qua bao lâu, nó vẫn luôn là nền tảng giúp con người tiến bộ và phát triển. Cổ nhân dạy, học, học nữa, học mãi. Học không chỉ là việc tiếp thu kiến thức từ sách vở, mà còn là việc mở rộng tầm nhìn, trau dồi kỹ năng và không ngừng tìm kiếm cơ hội để hoàn thiện bản thân. Một câu chuyện nổi tiếng từ thời nhà Tống về một học trò tên là Lý Thái có thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự quan trọng của việc học hỏi suốt đời. Lý Thái là một người học trò rất chăm chỉ và thông minh, nhưng dù đã học rất nhiều sách vở, cậu vẫn cảm thấy chưa đủ. Mỗi lần đi ngang qua thư viện của các bậc thầy, cậu luôn ghé lại,
cố gắng học hỏi thêm những kiến thức mới. Nhưng không giống những người khác, cậu không chỉ học từ những sách vở, mà còn luôn học từ những người xung quanh, đặc biệt là những người có kinh nghiệm sống phong phú. Một lần, khi Lý Thái còn là một học sinh trẻ, anh gặp một người nông dân già tên là Trương Duy. Trương Duy không phải là người học thức cao, nhưng ông lại có một hiểu biết sâu sắc về thiên nhiên và cuộc sống. Lý Thái, vốn đang ôm trong mình rất nhiều lý thuyết học từ sách, đã đến gặp ông và nói: "Thưa ông, tôi là người học trò mới vào học và tôi muốn biết cách phát triển sự nghiệp. Tôi đã học rất nhiều lý thuyết từ sách vở, nhưng tôi vẫn cảm thấy chưa đủ. Liệu ông có thể chỉ dạy cho tôi một vài bí quyết để thành công không?" Trương Duy nhìn Lý Thái và mỉm cười. "Con đã học nhiều lý thuyết, nhưng chưa hiểu rằng ngoài sách vở, có một kho tàng tri thức vô giá khác chính là cuộc sống. Hãy để tôi dạy con một bài học qua công việc của mình." Trương Duy dẫn Lý Thái đến một mảnh vườn nhỏ, nơi ông đang trồng một loại cây rất đặc biệt. Ông giải thích cho Lý Thái cách chăm sóc cây, từ việc chọn đất, tưới nước đến cách theo dõi từng giai đoạn phát triển của cây. Lý Thái chú ý lắng nghe và học hỏi, nhưng khi thấy Trương Duy vẫn miệt mài làm việc, cậu lại lên tiếng hỏi: "Vậy tại sao ông lại cần phải chú tâm vào từng chi tiết nhỏ như vậy, trong khi mọi người đều tin rằng chỉ cần có giống cây tốt là đủ?" Trương Duy trả lời: "Cái cây này không chỉ cần giống tốt mà còn cần một sự chăm sóc tỉ mỉ, kiên nhẫn. Đó là điều mà nhiều người bỏ qua. Cũng giống như việc học, chỉ có học suốt đời, học từ mọi người và mọi hoàn cảnh, con mới có thể hiểu được cái cốt lõi của tri thức và ứng dụng vào thực tế." Sau cuộc trò chuyện với Trương Duy, Lý Thái nhận ra rằng việc học không chỉ giới hạn trong những trang sách hay các bài giảng. Học hỏi còn đến từ trải nghiệm, từ việc lắng nghe, quan sát và học từ những điều nhỏ nhặt nhất trong cuộc sống. Không chỉ học những gì có sẵn mà phải luôn tìm cách học hỏi từ mọi nguồn, mọi thời điểm. Học hỏi là một quá trình không ngừng, vì thế dù ở bất kỳ độ tuổi nào, chúng ta cũng phải giữ cho mình một tinh thần cầu tiến, không bao giờ tự mãn. Lý Thái sau đó tiếp tục việc học của mình, không chỉ tập trung vào những kiến thức lý thuyết mà còn mở rộng tầm mắt. Học hỏi từ những người xung quanh, học từ những thất bại, từ những thành công và từ những điều tưởng chừng như nhỏ bé nhất trong đời. Cuối cùng, Lý Thái trở thành một học giả nổi tiếng, có công đóng góp rất lớn trong việc truyền bá kiến thức và dạy dỗ thế hệ sau. Câu chuyện về Lý Thái và Trương Duy chính là minh chứng sống động cho bài học không ngừng học hỏi. Dù bạn là ai, ở đâu hay làm gì, việc không ngừng học hỏi, luôn tìm tòi và tiếp thu những điều mới mẻ sẽ giúp bạn mở rộng tầm nhìn và phát triển không ngừng. Hãy nhớ rằng, trong một thế giới không ngừng thay đổi, chỉ có những người luôn học hỏi và cập nhật kiến thức mới có thể tồn tại và vươn lên. Học hỏi không chỉ là nghĩa vụ mà là con đường dẫn tới thành công bền vững. Hãy học hỏi không ngừng, để mỗi ngày bạn lại tiến thêm một bước gần hơn đến mục tiêu và lý tưởng của mình. Bài học 9. Thời gian là tài sản quý giá nhất. Thời gian là tài sản quý giá nhất, một bài học sâu sắc mà cổ nhân đã truyền lại cho thế hệ sau. Thời gian, khi đã qua đi, không bao giờ có thể quay lại. Và điều quan trọng nhất chính là cách chúng ta sử dụng nó. Cổ nhân đã dạy rằng, thời gian như nước chảy qua kẽ tay, nếu không biết trân trọng, sẽ chẳng còn lại gì. Một câu chuyện từ thời nhà Tống về một danh tướng tên là Lý Tự Chân có thể minh họa rõ ràng bài học này. Lý Tự Chân là một tướng quân nổi tiếng, được biết đến với tài năng quân sự và sự kiên cường trong chiến đấu. Tuy nhiên, một điểm đặc biệt khiến ông trở thành một nhân vật lịch sử đáng chú ý chính là cách ông sử dụng thời gian trong cuộc sống hàng ngày. Một ngày nọ, trong một chiến dịch quân sự, Lý Tự Chân đã phải đối mặt với một kẻ thù mạnh mẽ và đông đảo. Để đối phó với tình thế này, ông đã quyết định rút quân và tổ chức lại lực lượng. Trước khi hành động, ông ra lệnh cho quân sĩ nghỉ ngơi để chuẩn bị cho trận chiến tiếp theo. Tuy nhiên, trong khi mọi người nghỉ ngơi, ông lại đi dạo một mình trong doanh trại, suy ngẫm về chiến lược và cách sử dụng thời gian hiệu quả nhất. Một trong những tướng lĩnh của ông, Đào Minh, thấy vậy bèn lên tiếng hỏi: "Thưa đại tướng, tại sao lúc này chúng ta không lên kế hoạch tấn công, mà lại chỉ ngồi nghỉ ngơi và suy tư? Thời gian là thứ rất quý giá, không thể để lãng phí." Lý Tự Chân trả lời một cách bình tĩnh: "Đúng là thời gian quý giá, nhưng sự quyết định vội vã có thể mang lại hậu quả nghiêm trọng.
Thời gian để suy nghĩ và chuẩn bị đúng đắn chính là cách tiết kiệm thời gian hiệu quả nhất. Một quyết định sáng suốt sẽ giúp ta tránh được những sai lầm, từ đó tiết kiệm thời gian và công sức cho cả quân đội. Đào Minh nghe vậy và cảm thấy rất thán phục. Quả thực, trong cuộc sống, không phải lúc nào cũng phải hành động ngay lập tức. Thỉnh thoảng, dành thời gian để suy nghĩ, lên kế hoạch một cách kỹ lưỡng mới có thể đạt được hiệu quả cao nhất. Sau khi đã chuẩn bị kỹ càng, Lý Tự Chân và quân đội của mình đã giành chiến thắng vang dội trong trận chiến tiếp theo. Và ông chứng minh rằng, việc sử dụng thời gian đúng cách mới là yếu tố quyết định sự thành công. Câu chuyện của Lý Tự Chân nhắc nhở chúng ta rằng, trong mọi hoàn cảnh, việc sử dụng thời gian hiệu quả và biết khi nào nên hành động và khi nào cần kiên nhẫn là điều rất quan trọng. Thời gian không phải là thứ chúng ta có thể lấy lại, vì vậy mỗi phút giây đều phải được trân trọng và sử dụng một cách hợp lý. Ngày nay, trong cuộc sống hối hả và bận rộn, rất dễ rơi vào tình trạng chạy đua với thời gian, khiến chúng ta bỏ qua những phút giây quý giá. Tuy nhiên, bài học từ cổ nhân là lời nhắc nhở rằng chúng ta cần biết cách cân bằng giữa công việc và nghỉ ngơi, giữa hành động và suy nghĩ, để không phí hoài thời gian vào những việc không cần thiết. Hãy nhớ rằng, thời gian là tài sản quý giá nhất, và cách bạn sử dụng nó sẽ quyết định thành công hay thất bại trong cuộc đời. Biết đủ là hạnh phúc, một bài học vô cùng sâu sắc mà cổ nhân đã truyền lại. Khi con người không còn chạy theo những mong muốn vô tận, không còn bị cuốn theo sự tham lam và đua đòi, đó chính là khi họ đạt được sự an yên và hạnh phúc thực sự. Cổ nhân dạy rằng, biết đủ là đủ, không biết đủ sẽ luôn thiếu. Câu chuyện về vị vua Lý Cảnh của nhà Lý trong lịch sử Việt Nam là một minh chứng điển hình cho bài học này. Lý Cảnh là một vị vua tài giỏi, nhưng ông lại bị cuốn vào việc tìm kiếm quyền lực và tài sản. Một lần, khi ông đi thăm một ngôi làng, nhìn thấy người dân đang sống một cách giản dị, ông cảm thấy rất ngưỡng mộ vì họ không có tham vọng lớn lao, chỉ cần cuộc sống bình yên và đủ đầy là đủ. Thấy vậy, Lý Cảnh hỏi một người dân trong làng: tại sao các người không muốn có nhiều hơn, không cố gắng để được giàu có hơn? Người dân ấy nhìn vua một cách bình thản và trả lời: thưa ngài, chúng tôi đã có đủ thức ăn, có mái nhà che mưa che nắng, có sức khỏe để làm việc và có gia đình bên cạnh. Chúng tôi không cần gì hơn nữa, có đủ là hạnh phúc, không cần tham lam. Lý Cảnh cảm thấy lời nói này sâu sắc và bùi ngùi. Ông bỗng nhận ra rằng, dù có quyền lực trong tay, nhưng nếu không biết đủ, ông sẽ chẳng bao giờ cảm thấy hạnh phúc và mãn nguyện. Cái thiếu trong cuộc đời không phải là tiền bạc hay quyền lực, mà chính là sự biết đủ, sự cảm nhận về những gì mình đang có. Câu chuyện của Lý Cảnh dạy chúng ta một bài học quan trọng về sự hài lòng với hiện tại. Nếu chúng ta luôn sống trong sự khao khát những điều ngoài tầm với, mà không biết trân trọng những gì mình đang có, chúng ta sẽ luôn cảm thấy thiếu thốn, bất mãn, dù có đạt được bao nhiêu thứ đi chăng nữa. Vậy nên, trong cuộc sống này, hãy học cách biết đủ, biết cảm ơn những điều giản dị mà mình đang có. Biết đủ không có nghĩa là từ bỏ ước mơ hay mục tiêu, mà là học cách sống một cách an yên. Không để tham vọng và sự thiếu thốn xâm chiếm tâm trí, mà thay vào đó là sự hài lòng và trân trọng mọi thứ xung quanh. Cảm ơn các bạn đã cùng chúng tôi khám phá 9 bài học kinh điển từ cổ nhân. Những bài học này không chỉ là những lời khuyên hữu ích mà còn là những nguyên tắc sống mà chúng ta có thể áp dụng vào cuộc sống hiện đại để trở thành người tốt hơn và sống hạnh phúc hơn. Nếu các bạn thấy những bài học này có ích, đừng quên nhấn nút like, chia sẻ để lan tỏa những giá trị này đến với bạn bè và người thân của mình. Và đừng quên đăng ký kênh Pháp Tuệ Nhân Sinh để không bỏ lỡ những video ý nghĩa tiếp theo. Chúng tôi hy vọng rằng mỗi người trong các bạn sẽ tìm được những bài học hữu ích từ những câu chuyện của cổ nhân để có thể sống cuộc đời đầy đủ và trọn vẹn hơn. Hãy luôn nhớ, một lần hiểu, cả đời lợi. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.